Cái tác dụng chính của một con chiller nó có tác dụng là làm lạnh nước và bơm cái nước lạnh này vào trong nhà. Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái hệ thống điều hòa trung tâm mà giải nhiệt nước rồi giải nhiệt gió. Nói chung là cái hệ điều hòa trung tâm mà sử dụng cái hệ chiller ấy, thì nó bao gồm có những thành phần nào trong thực tế. Thì trong thực tế một cái hệ thống điều hòa chiller thì cái thành phần đầu tiên mà chúng ta cần phải nhắc đến đó chính là chiller. Đấy, thì chiller nó có cái tác dụng gì? Đó thì đây, một con chiller nó sẽ như thế này. Thì cái tác dụng chính của một con chiller nó có tác dụng là làm lạnh nước và bơm cái nước lạnh này vào trong nhà. Cái nhiệm vụ của chiller nó là làm cái nước từ nhiệt độ bình thường, từ nhiệt độ mà trong nhà quay về đây, ví dụ như là 10 độ, 12 độ. Nó có cái trách nhiệm của nó là làm lạnh cái nước đó xuống cái nhiệt độ mà mong muốn, như là 5 độ, 7 độ chẳng hạn. Đấy, trước khi mà bơm trong nhà thì đó là cái nhiệm vụ của cái chiller trong cái hệ thống chiller. Thì đó là cái thành phần thứ nhất. Đấy, thì chiller thì nó cũng có một số loại như là giải nhiệt gió, giải nhiệt nước, rồi cái loại mà giải nhiệt nước nhưng mà hệ kín, giải nhiệt nước hệ hở. Đó thì nó có một số cái loại như vậy. Thì đây là một trong những cái thành phần mà như thế. Thì cái nước lạnh được làm lạnh xuống từ chiller như này. Đấy, nó sẽ được đưa vào các cái đường ống. Thì cái đường ống thì nó tùy vào cái hệ thống của chúng ta có công suất lớn hay là công suất nhỏ, mà cái đường ống đó nó sẽ là lớn hay là nhỏ. Và cái công suất của chiller nó lớn hay nó nhỏ, nó tùy vào cái phụ tải, nó tùy thuộc vào cái công suất của hệ thống. Đó thì đấy là cái thành phần đầu tiên, đó chính là chiller. Đấy. Và sau chiller thì đến hệ thống đường ống. Và chiller này thì nó là một cái thành phần quan trọng bậc nhất trong cái hệ thống điều hòa trung tâm chiller. Bởi vì sao? Bởi vì như các bạn biết là tất cả các thiết bị trong nhà của hệ thống điều hòa trung tâm ấy mà muốn sử dụng được, muốn mà làm mát được thì bắt buộc phải có nước lạnh để cấp ở đây vào. Đấy là đối với hệ chiller. Và nếu như chiller nó lỗi, nó không làm lạnh được nước thì mọi thứ ở trong nhà kia, bơm rồi ASU, FCU, PAU hay là các thiết bị giải nhiệt khác đều vô nghĩa. Đó, thì đây là một cái thành phần rất quan trọng. Nó là cái thành phần hàng đầu rất quan trọng của hệ thống chiller. Đó, thì đấy là cái thành phần thứ nhất các bạn nhé. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp đến cái thành phần thứ hai. Đó thì sau cái thành phần thứ nhất đó chính là chiller. Thì hệ thống chiller nó sẽ sử dụng các cái hệ thống đường ống như này các bạn. Thì đường ống thì nó giống như là các cái huyết mạch giao thông đấy, từ kết nối từ các cái vùng. Thì ở đây đường ống nó làm nhiệm vụ là đưa cái nước lạnh từ chiller, nước sau khi đã làm lạnh, đưa vào một các cái hệ thống như là các cái bình chẳng hạn, hoặc là đưa trực tiếp vào cái đường ống. Rồi sau đó thì nó sử dụng các cái hệ thống bơm như thế này. Đó, các cái hệ thống bơm đấy là cái thành phần sau cái đường ống. Đường ống là thành phần thứ hai, thì bơm là thành phần thứ ba. Thì nó sẽ làm nhiệm vụ là lấy cái nước từ chiller và nó chuyển vào trong cái hệ thống thông qua các cái đường ống. Đấy, thì các cái bơm này nó sẽ được phân ra thành các cái tải nhỏ hơn. Ví dụ như là các cái bơm to thì nó sử dụng cho các cái nhánh lớn, và các cái bơm nhỏ như này thì nó sử dụng cho các cái nhánh nhỏ hơn. Đấy, thì bơm là có cái tác dụng là vận chuyển nước lạnh từ phía ngoài chiller vào trong nhà. Đó, để mà đưa đến các cái thiết bị làm mát, các cái thiết bị mà như là ASU này, rồi PAU đấy, thì các cái thiết bị giải nhiệt. Đó thì bơm này
các cái chạm mà bơm ấy thì nó giống như là các cái trái tim của hệ thống, bởi vì nó làm nhiệm vụ là đưa cái nước lạnh về. Nước lạnh mà sản xuất ra không vận chuyển đến cái nơi mà tiêu thụ được như là chiller, như là ARU, FCU, thì cái nước lạnh đó cũng chỉ để ngoài chiller thôi. Đấy, cái bơm nó làm cái nhiệm vụ vận chuyển như vậy. Thì các cái bơm này nó được tính toán là dựa trên cái nhu cầu của từng cái phụ tải và cái lưu lượng qua từng cái thiết bị đó. Thì đấy là cái mà thiết bị, cái thành phần thứ hai trong cái hệ thống chiller. Đấy, và một trong những cái thành phần nữa, thành phần thứ ba không thể thiếu của hệ thống điều hòa trung tâm hệ chiller, đó chính là các cái ARU này, rồi FCU này, rồi PAU. Thì ARU thì nó là các cái bộ xử lý không khí, tức là nó sẽ lấy cái hệ thống nước lạnh sau khi được xử lý từ chiller và bơm, nó sẽ bơm và thông qua các cái hệ thống coi ở bên trong là coi bằng đồng, thì cái nước lạnh nó được bơm qua đó, và ở đầu mỗi cái ARU thì nó có các cái quạt và nó sẽ thổi cái hơi lạnh đó vào phòng. Đấy, thì làm mát cái không khí trong phòng. Thì đó là cái mục đích cuối cùng của các cái thiết bị giải nhiệt như này. Thì tất cả các cái thiết bị như là ARU này, FCU, PAU thì nó tương tự như vậy. Thì PAU thì nó cũng giống như một ARU, nhưng mà nó chỉ xử lý cái phần không khí sơ cấp thôi. Tức là nó chỉ làm giảm cái nhiệt độ không khí ngoài trời xuống một mức độ nhất định, một cái mức độ nhất định đó. Và khi nó giảm như vậy thì nó cấp vào phòng một cái lượng khí cố định, cộng với lại một cái nhiệt độ, ví dụ giảm từ 35 xuống 25 chẳng hạn, rồi cho nó cấp vào phòng. Đấy, thế còn các cái ARU thì nó thường sử dụng cho nhiều phòng. Ví dụ như là một con ARU như này, nó có thể thổi cho khoảng 5 cái phòng chẳng hạn. Đấy, đối với các cái ARU lớn như này thì nó sẽ thổi cho nhiều phòng. Đấy, thì lên cái đường ống gió thì nó sẽ chia ra vào nhiều phòng. Đấy là các cái ARU thì người ta thường hay sử dụng như vậy. Đó, thì để khống chế nhiệt độ với độ ẩm các ARU thì người ta sử dụng các cái van như này và các cái bộ điều tốc của biến tần chẳng hạn. Đó, thì để mà khống chế cái nhiệt độ trong phòng cũng là như là nhiệt độ của gió ra. Đấy, gió ra gió vào, đấy nó điều khiển dựa trên các cái tín hiệu cảm biến. Đó là về ARU. Thế còn FCU thì thông thường là nó nhỏ, công suất nó nhỏ, thì nó thường phục vụ cho một phòng thôi. Ví dụ như là một con FCU, đúng không ạ, thì nó phục vụ cho một cái phòng với một cái diện tích nhất định. Và khi mà có cái yêu cầu điều khiển về nhiệt độ trong cái phòng đó thì cái FCU đó nó được điều khiển trực tiếp tại cái phòng đó. Thì các cái FCU nó cũng giống như này, nó cũng có các cái dàn lạnh và nó cũng có cái motor. Đấy, và cũng có cái van điều khiển tương tự như vậy, và cũng lấy nước lạnh từ cái hệ thống chiller như thế này. Nhưng mà cái hệ thống gió chẳng hạn thì nó sẽ lấy tuần hoàn vòng quanh, tức là nó sẽ hút trong phòng và nó thổi vào trong phòng luôn. Thì có thể là nó thổi ở giữa mà nó lấy ở hai bên chẳng hạn, hồi trần, hoặc là nó lấy ở các cái miệng hồi ở dưới. Đó, thì đó là các cái FCU. Đấy, là các cái thiết bị giải nhiệt gồm PAU, FCU và có cả UFC là các bạn nhé. Nó thổi ở dưới sàn lên thì gọi là UFC. Đó, thì đấy là các cái thành phần cơ bản của một cái hệ thống điều hòa không khí mà cái hệ sử dụng nước lạnh và chiller. Đó, thì sơ qua là như vậy. Đấy, các cái thiết bị trong thực tế nó như thế các bạn nhá. Đây là các cái ARU này. Đây là một con ARU một tầng, và đây cũng là một loại ARU. Đó. Thì các cái ARU này thì thường là có thêm các cái phin lọc
để mà lọc các cái không khí, lọc các cái hạt bụi ở trong không khí trước khi cấp vào phòng, để đảm bảo cái độ sạch của không khí và có thêm cái đường lấy gió tươi. Đó, các cái đường lấy gió tươi. Đó, thì nó sẽ đảm bảo được cái không khí vừa sạch này. Đấy, vừa đảm bảo cái nồng độ oxy trong phòng. Đấy, thì trên video vừa rồi thì mình đã mô tả sơ qua về các cái thành phần trong thực tế của một cái hệ thống điều hòa trung tâm hệ chiller. Đấy, thì từng cái thành phần này mà các bạn muốn biết sâu về một cái thành phần nào đó thì các bạn cứ để lại comment ở bên dưới. Đấy, khi nào mà có thể thực hiện được thì mình sẽ thực hiện cái video theo cái ý tưởng của các bạn. Đấy, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Chúc các bạn vui vẻ.